Tiếp theo chúng ta sẽ học từ Hán Hán số 7. 교봉, Từ này có nghĩa là gì? 교봉, Đồng phục học sinh. Từ này rất là dễ đúng không? Và được áp dụng khá là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem từ này được kết hợp từ những Hán Hán nào nhé. 교봉, Đây là một danh từ. 교봉, Hán Hán là hiệu phục, 교, được gọi là hiệu, có nghĩa là trường học. 봉, Gọi là phục, nghĩa là trang phục và quần áo. Nghĩa chính của từ này là đồng phục học sinh, những trang phục mà dành cho học sinh theo quy định của từng nhà trường. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về phần ví dụ. Các bạn sẽ được nghe 2 lần. 학생들은 매일 교복을 입고 학교에 갑니다. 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 Có nghĩa là học sinh mặc đồng phục và đi học mỗi ngày. Lưu ý, 교복, từ này thường chỉ đồng phục dành cho học sinh. Tùy theo các trường và cấp học khác nhau thì kiểu dáng và quy định cũng sẽ khác nhau. Một số trường đại học thì được mặc đồng phục tự do, hoặc là các bạn có thể một số trường khó hơn thì sẽ quy định đồng phục riêng. Áp dụng cho đời sống, từ này khá thông dụng trong đời sống, đặc biệt là khi nói về học sinh, trường học và thời đi học. Xuất hiện chủ yếu ở trong cả topic 1 đến topic 6, vì vậy các bạn nên học thật kỹ và sử dụng thường xuyên. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại bài học nhé. 교복, Từ này được viết như thế nào và nghĩa là gì? 교복, 교, Hán Hán là gì? 봉, 교복. Hán Hán gồm từ nào?